Xin kính chào quý vị. Tháng 7 năm 2023, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt hơn 320 triệu đô la, giảm 16% so với cùng kỳ năm ngoái. Mức giảm 16% trong tháng 7 là mức giảm thấp nhất kể từ đầu năm nay. Lũy kế 7 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm đạt 1,9 tỷ đô la, giảm 30% so với cùng kỳ. Trong tháng 7 năm nay, xuất khẩu sang các thị trường lớn như Nhật Bản, EU, Hàn Quốc tiếp tục ghi nhận tăng trưởng âm từ 15 đến 46%. Trong khi xuất khẩu sang một số thị trường nhỏ như Singapore, Đài Loan, Thụy Sĩ vẫn ghi nhận tăng trưởng dương từ 18 đến 63%. Điểm nổi bật trong tháng 7 năm nay đó là tăng trưởng dương trong kim ngạch xuất khẩu tôm sang Mỹ và Trung Quốc, Hồng Kông. Sau khi tăng trưởng âm liên tục trong suốt 6 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm sang Mỹ trong tháng 7 đã ghi nhận mốc tăng trưởng dương đầu tiên với mức tăng 14%. Xuất khẩu tôm sang Trung Quốc và Hồng Kông trong tháng 7 ghi nhận tháng tăng trưởng dương lần thứ 2 kể từ đầu năm với mức tăng 49%. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc và Hồng Kông trong tháng 7 năm 2023 đạt 57 triệu đô la, tăng 49% so với cùng kỳ năm 2022. 7 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 338 triệu đô la, giảm 9% so với cùng kỳ. Theo Hải quan Trung Quốc, lũy kế 7 tháng đầu năm nay, nhập khẩu tôm của Trung Quốc đạt gần 592.000 tấn, trị giá 3,3 tỷ đô la, tăng 38% về lượng và 19% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái. Nhập khẩu tôm của Trung Quốc vẫn tăng mặc dù kinh tế phục hồi chậm chạp sau dịch Covid. Nhu cầu thị trường Trung Quốc nửa cuối năm nay vẫn tốt để phục vụ các dịp lễ cuối năm, nên xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc những tháng cuối năm nay dự kiến vẫn sẽ khả quan hơn nửa đầu năm. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ trong tháng 7 năm nay đạt 76 triệu đô la, tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 7 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 375 triệu đô la, giảm 32%. Theo số liệu nhập khẩu tôm của Mỹ, nước này nhập khẩu tổng cộng gần 362.000 tấn tôm, trị giá 3 tỷ đô la trong 6 tháng đầu năm 2023, giảm 18% về lượng và 29% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái. Mặc dù còn đối mặt với nhiều khó khăn, nhưng tăng trưởng từ thị trường Mỹ và Trung Quốc trong tháng 7 cho thấy nhu cầu từ thị trường tiêu thụ lớn đang có dấu hiệu ấm dần. Giai đoạn nửa cuối năm nay, qua cao điểm mùa vụ, sức cung giảm, giá tôm cũng gần chạm đáy. Nhà nhập khẩu có động lực mua tích trữ, mùa lễ hội, hàng chế biến sâu dễ tiêu thụ hơn cũng là lợi thế cho tôm Việt Nam. Tín hiệu tích cực từ thị trường Mỹ và Trung Quốc, doanh nghiệp cũng đã có sự chuẩn bị cho đợt tăng tốc cuối năm. Cùng với sự sát cánh hỗ trợ tạo điều kiện từ chính phủ, các bộ ngành, kim ngạch xuất khẩu tôm trong các tháng của quý 3 năm 2023 sẽ thu hẹp dần mức giảm so với cùng kỳ và có thể phục hồi trở lại trong quý cuối năm. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.